This morning we have, I want to introduce to you this Korean lady from Jeju Island. Yes? She's coming here for a week to join our assembly. Xin giới thiệu cùng quý vị, cái cô này từ cái đảo Jeju bên Đà Hàn qua đây, ở đây một tuần với chúng ta. It's nice to have you here, and you should try to help us be hospitable to her. Mời quý vị vui vẻ đón tiếp cô này. Okay, show them our American hospitality. Cho cô thấy cái sự tiếp đãi của xứ Mỹ này. Yes. I'm sorry. For 1 week. She'll be here for 1 week. She's leaving for Sembosa when? Thursday night, Thursday evening. Thứ Năm sẽ bay đi. Flying to Sembosa? Is she flying to Sembosa? Driving is very tiring. Very tiring to drive. It's better to fly. Yeah. Yeah. See if you can arrange for a flight for her, and then what do you fly to Sembosa? San Francisco or what? San Jose? How far is San Jose from Sembosa? 1.5 hours, but it's not bad. Yeah, she spoke to demonstrating briefly, Uh-huh. and then he said he might be able to arrange to pick her up. Yeah, she should fly to, because it's a very long drive, it's tiring. Yeah, okay, arrange for that. At best, Uber is not that expensive. Is there Korean Uber? You could ask for Korean language, Yeah, it's possible. Yeah. Yeah, okay. In the Korean tradition, they stress Chan meditation. Yes, Son. The Chan in Korean is Son, right? Bên truyền thống Phật giáo người Đà Hàn á, là người ta chú trọng về cái thiền bên đây gọi là Son. Okay, cái tàu là it's a Korean for Chan. And I went to Korea this week or last year? This year or last year? This year, thank you. So long ago. Năm nay tôi đi Đà Hàn về. I noticed that the places I went to, I don't think their Pure Land tradition is that strong. They are more meditation. Cái hiền như bên Phật giáo người Đà Hàn như là nó thiên về cái thiền hơn là bên tịnh độ. Okay, is that true or not? Yeah, how come? I don't understand. Because I listened to Heng Shuo's talk in 2008 and 2009 in Burlingame. Thầy nghe thầy Ngài Hằng Thật nói về cái tịnh độ 2008. Okay, Burlingame. That's up north. That's an hour from San Jose. Okay, and so he says Pure Land is. He brought up the Chinese Pure Land. Thì ông nói về cái tịnh độ người Tàu. Okay, and he says that Pure Land Buddhism is more popular in Asia than meditation nowadays. And Korea is just the exact opposite. Ông nói, Ngài nói là cái tịnh độ bây giờ bên Á Châu mình nó thịnh hành hơn là thiền. Mà Đà Hàn nó đi ngược lại. I don't understand it. How come? We are doing the 49-day service for a couple of Korean families. Here's what's interesting. What if people don't become enlightened this lifetime? What do you do?
Cô nó nói là nếu họ tin bên kia họ phải cần giác ngộ kiếp này, mà phải ngược lại, nếu mà kiếp này không giác ngộ kịp thì làm sao bây giờ? What do you do? You know, the funny thing is that I'm aware of only 2 enlightened masters in Korea. Most of the descendants are not enlightened. Thầy chỉ thấy 2 cái vị thiền sư bên kia họ đắc giác ngộ thôi. Còn những cái đệ tử cháu chắc chít của các ngài đó chưa ai giác ngộ. Okay? You may be enlightened, but to train someone to become enlightened is something else. It's not that easy. It's very, very hard. Tại vì giác ngộ là một chuyện, cá nhân cái vị giác ngộ là một chuyện, chứ còn mình giúp đệ tử mình giác ngộ, dạy đệ tử mình giác ngộ là chuyện khác nữa, nó khó dễ sợ. It's much more difficult than you yourself becoming enlightened. Quý vị muốn dạy người ta giác ngộ nó khó hơn là mình giác ngộ. Do you realize that? Huh? Do you realize that for you to become enlightened is much easier than for you to teach someone to become enlightened? Biết cái chuyện đó không? Quý vị đắc giác ngộ nó dễ, mà quý vị dạy cho người ta đắc giác ngộ nó khó, dễ sợ lắm. Extremely difficult. What proof do I have? Bằng cơ thể ở đâu? What proof do I have? Have you tried to teach your children the right and the wrong stuff? Do they listen? Huh? Cái vị qua thử học con cái mình dạy nó có nghe là không? Your own children, they don't even listen to you. Let alone these, these different blood. They're not even related to you. Con phải sao mà so đến những cái người mà dưng nước lã sao nói mà ta nghe mình được. Think about it. Huh? Your own children don't trust you. Con cái mình không nghe mình nữa. Huh? See? So that's why the Asians are, in general, the Asian culture is from experience. So they know that becoming enlightened is very difficult. This is Dharma ending age. So you better off trying to go to the Pure Land. Tại cái người Á Châu, văn hóa Á Châu này khôn ngoan lắm. Có cái trí huệ trọng. Họ nói là đắc giác ngộ khó lắm. Okay? Thành ra kiếp này mà kìm cách vãng sanh nó tốt hơn nhiều. And it turns out Heng Sure in that talk there in 2008, he says, I didn't prepare anything, so let me ask around if anyone has any Pure Land experience here in the US. Tại ông thật ngày đó ông kể là ông không có chuẩn bị nói pháp, thành ra ông viện cớ nó bây giờ tôi hỏi từ trong cái đại chúng có ai có kinh nghiệm gì vãng sanh ở xứ này không? Okay, so that piqued my interest. Thầy mới tò mò. So he says, so any one of you have any experience about rebirth to the Pure Land? Tại ông hỏi trong đại chúng. Primarily, most of them are Asians, some Caucasians, some Mexicans. Trong nhóm đó 60 người, 60 people, mostly Asians, Chinese. Đa số những người đó là Tàu, Việt Nam, Vietnamese, a few Caucasian, một số người da trắng, including him, and then Mexican. Xong rồi người Mỹ tới cơ. Okay, no Filipinos, by the way. Không có người ở bên Phi Lục Tân này. Okay, or Korean, hoặc là Đại Hàn luôn. Okay, and so he said, I was shocked when a few people raised their hands. Ông nói 4-5 người giơ tay lên. And they recounted their own family's rebirth experience. Họ mới kể lại cái kinh nghiệm mà họ biết được về cái vãng sanh. Okay, I will tell you two. Kể quý vị 2 chuyện. Là one engineer who's a Stanford graduate, who's a engineer at Sun Microsystems, một người kỹ sư học từ trường Stanford ra. He has a neighbor, his condo. Up north, they only live in condos. They cannot afford to buy a house. Kỹ sư mà ở gia đình
chỉ ở được condo thôi, ở trên kia quý vị đừng hòng có nhà. Forget it. The house is too expensive, Sean. House is like yours, $1,000,000 minimum. Okay. Nhà ông Sean này ở trên vùng đó là $1 triệu trở lên. Down here, how much is it worth? 100,000, something like that. Huh? Something like that. A little bit more, maybe. Dưới này còn rẻ hơn nhiều. And so they live in a condo. They know the neighbor in the 70s. Người láng giềng trên 70 tuổi. She kept a dog, giữ con chó. She's retired, về hưu rồi. And she recited the Buddha's name every single day with the woodfish. Mỗi ngày gõ mõ, tụng kinh, niệm Phật. You can hear her every day. Okay, it's a condo. Okay, ở trong nhà condo. Okay, so you can hear her hit the woodfish every day, and sometimes her windows are open so she can hear the woodfish and her reciting the Buddha's name in Chinese. Rồi cái cửa sổ mở ra thì nghe được bà đang niệm Phật tiếng Tàu. And one day he didn't hear anything for 2 days. Ngày kia 2 ngày liên tiếp không nghe gì hết đó. So they knock on her door, their neighbors, láng giềng mà, mới gõ cửa hoài. Hi, how are you? And he said, oh, I'm fine. Hỏi thăm sao nó, tôi có thừa. And she invited him in, mời lên. And then she looked very happy, người rất là nhẹ nhàng. And she just took a shower, mới tắm xong, changed some new clothes, mặc áo mới, áo sạch sẽ, áo mới giặt. Okay? And cross her legs on her bed, xếp bằng trên cái giường của bà, recited Buddha's name, niệm Phật, and she died, chết, right there in front of him. I think she's showing off. Tôi nghĩ chắc là biểu diễn. Okay, and this engineer says she looks so happy. The entire room is so peaceful. Ông nói, ông kỹ sư này ông nói đó là cái phòng đó nó rất là yên lạc, và cái bà đó trông rất là an lạc. And there is a very very nice fragrance in the entire room. Và cái phòng đó nó có cái mùi hương. That's one of the signs that they attain rebirth. Đó là một cái dữ kiện, cái hiện tượng cho cái vị thấy là họ đắc được vãng sanh. Unfortunately, YongHua didn't verify for them. I would verify for you. Yes, he did attain rebirth. Hằng thật không có xác nhận là bà này, ông chỉ kể lại câu chuyện thôi. Ông không xác nhận cho họ là cái bà này đắc vãng sanh. Thầy nói cái vị biết bà đã đắc vãng sanh. Okay? Another case is where this doctor here died. Chuyện khác là một cái người ông bác sĩ kia ông chết because he had pancreatic cancer. Tại vì bị cái pancreas, ung thư ăn pancreas. Okay, and that's incurable, by the way. You have that type of cancer is incurable. Cái loại ung thư đó cái vị không có chữa được, chết. Okay, and so he died. And he's a disciple of Master YongHua. Ông là đệ tử Ngài Tiên Hóa. So, and he's been a very devoted disciple of Master YongHua. Đệ tử rất là trung thành với Ngài Tiên Hóa. So, when after he died, we were Hững Duyễn and the other nuns. Rồi sau khi ông chết rồi, sư cô Hằng Vân đó, you know, heard of Hững Duyễn? She's a senior nun disciple of Master YongHua. It's one of my the nuns I like up there. Sư cô là Cao Hà bên kia, mà một cái nhóm người nhỏ nhỏ mà sư cô bên kia mà thầy thích. I don't like that many of them. Thầy nói thật, thầy không thích bao nhiêu người trên kia. And she's an exception. Cái cô này giỏi. Người có tâm đạo. She has the mind of the heart of the way. And I cannot tell her her level. Thầy không tiện nói cái vị trình độ cô. But for me to like someone, I don't like low lives. Let me put it that way. Thầy thích là cái vị phải biết mấy người đó không phải người tầm thường đâu.
Okay. Anyway, so she recited the Buddha's name for this doctor. Rồi khi ông bác sĩ này chết đó, okay, up there, they don't have a 49-day service like we do. Trên kia họ có 49 ngày. Master YongHua does not allow them to do the 49-day service at the CTTB. Ở bên Bà Mật Thành đó, Ngài Tuyên Hóa không cho phép họ làm cái 49 ngày. I don't know why not. But she and another nun and a lot of people up there recited on this doctor's behalf to help him. Thì Mexico đó tụng I think they recited for a few days or something like that. Họ tụng hình như là một vài ngày vậy đó. And then his face, okay, they said after the recitation, his face is very pink and the body is very supple. Khi mà tụng xong, cái mặt hồng hào, chân mềm, tay chân mềm. The Chinese, they always cheat, they always touch your body. They're not supposed to, but they touch the body anyway. Người Tàu, ta tò mò, ta biết rằng không nên đụng cái thân cơ thể người ta, nhưng người ta vẫn đụng lén như thường. And they said, you know, the body is very supple, cơ thể họ mềm mại dễ sợ. Which is, you know, it's unusual. After hours after you die, usually your body is very stiff. Thường sau khi mà cái vị chết rồi vài giờ đó, cơ thể cái vị nó cứng lại. Ông này cơ thể vẫn mềm như thường. Okay, and then again, the room where they put the coffin has a fragrance. Cái chỗ mà cái quan tài ở đó nó có cái mùi hương. Okay. And then these nuns and these people there reported. So I think my father, the doctor, attained rebirth to the Pure Land. Cái cô đó mới nói là tôi tin là cha tôi đắc vãng sanh Tây Phương Cực Lạc rồi. And no one up there confirmed it or disconfirmed it. Và không ai nói là có là không. Okay. In order to respect Hận Duyên, I'm not going to confirm or disconfirm it either. Vì thầy thích cái cô này, thầy không nói không cũng không nói có nữa. Alright? So let me tell you. Our temple, we do a lot more in terms of Pure Land services. Cái chùa mình, cái pháp tịnh độ mình nhiều hơn nhiều. Up there, they resided on his behalf. And sometimes it works, sometimes it doesn't. Trên kia đó, họ tụng như vậy đó. Nhiều khi hiệu quả, nhiều khi không hiệu quả. Okay? For example, my father, who was a monk up there, did not make it to the Pure Land. Ví dụ như ông cha của thầy đó, okay, làm ông tăng trên cái Vàng Mật Thành đó, thì lúc mà chết rồi á, không được vãng sanh. Even though my family went up there and spent a lot of money to ask for help. Mặc dù gia đình đó, thầy giàu lắm, tụi nó lên kia, nó cung tiền nhiều lắm để yêu cầu họ giúp đắc vãng sanh. Okay, didn't make it. He went to the sixth desire heaven. Nhờ làm như vậy, ông mới lên được cái cõi trời dục giới thôi mà, cõi trời ma, thiên ma. Okay, he went to the demon, the sixth desire heaven, trên cái loại thiên ma trên dục giới đó. Okay, so it tells you that sometimes it works, sometimes it doesn't for them. Thành cái pháp người Á Châu mình đó, the Asian Pure Land Dharma, the message is that have faith in Amitabha and recite the Buddha's name and strive for rebirth. Người Á Châu mình, cái tịnh độ đó là tin cái tịnh độ, tin vãng sanh và niệm Phật để cầu vãng sanh. Alright? But it's hit and miss. Nhưng đều nhiều khi có hiệu quả, nhiều khi không có hiệu quả. Whereas in China, ngược lại, bên cái
Đừng có ngồi ở ngoài như vậy, nó hút khí là bệnh đó. Cẩn thận. In China, when the river Huiyuan founded Lu Mountain Temple, every single person who stayed there attained rebirth. Ngược lại, cái ngài Huệ Viễn đó, khi mà thầy sáng lập cái Lưu Sơn Tự bên Tàu đó, thì tất cả mọi người mà ở Lưu Sơn Tự đó đều đắc vãng sanh hết. Okay, and after that, it's not guaranteed. Sau đó không có sự cam đoan được. Okay, so that's how the Asian Pure Land Dharma door is. At least some people make it, and that's why a lot of Asians recite the Buddha's name, hoping for rebirth. Thì mặc dù một số người đã đắc được vãng sanh, đại đa số không đắc được. It's fair to say that the majority of them don't make it. Okay, đại đa số không có đắc được. Okay, vãng sanh, nhưng để một số người đắc được. That's the Asian approach. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Now, in Korea, we introduced our Pure Land Dharma, American Pure Land Dharma, to Venerable Cha Wu's temple. Thì cái chuyện tức cười lắm, là sư cô người Đà Hàn qua đây đó, thì thầy mới phái cái sư cô Hiền Thuận qua bên kia để giúp họ hiểu cái pháp vãng sanh của mình. I sent Venerable Xian Shun over there to help them understand our Pure Land and our American Mahayana Dharma. Thầy đem qua gửi cô qua 1 tháng để cô giúp họ hiểu được cái pháp đại thừa của mình, nhất là giảng cho họ biết. And for some reason, Venerable Cha Wu was interested in the Medicine Master Dharma and the Pure Land Dharma. Cái là sư cô đó cô tin vào cái pháp dược sư của mình và pháp vãng sanh của mình. So she went back there and she said, I don't know how to explain it to them. Cô nói là cô thích cái pháp này, nhưng để cô không biết sao giảng. She said she's very happy that now that there's their dharma for her to help her followers, because they came to her and asked for help and she didn't know how to help them. Sư cô rất là mừng. Sư cô nói là tại vì học trò của tôi tới đó hỏi tôi, nhiều khi tôi có vấn đề tôi hỏi tôi muốn được giúp đỡ mà tôi không biết làm sao giúp đỡ được. And now with these dharmas, she's able to help them. Thành và nhờ cái pháp dược sư, pháp vãng sanh mình đó, cô rất là mừng. Cô nói bây giờ cô có cơ hội giúp người ta. And I said, you believe really? You Koreans don't even have medicine master Buddha Dharma. Thầy nói xong cô tin được bên Đại Hàn của cô không có dược sư nữa. Right? They don't even have medicine master Buddha Dharma, by the way, over there. They don't. Isn't that right? No. They don't have it. They do? Yaksa. Yaksa. Oh, yeah. There's a famous Chan practice area in South Korea, area, and the title is Chan is the place they practice medicine. Only a few places. See, the most Chinese temples, they still have the medicine master, a dharma, in most Chinese temples. Cô này có nói là bên Đà Hàn nó có một vài chỗ tôi tu pháp dược sư. Thầy nói ngược lại bên Tàu đó thì đại đa số những cái chùa Tàu đều có pháp dược sư hết. Okay, they believe in it. Okay, and but in Korea, they have the rebirth dharma. Họ có cái pháp vãng sanh. But you notice, you go to a Korean temple, quý vị tới cái chùa Đà Hàn, the one that I've been to, they don't have Amitabha statue.
they have Earth Bodhisattva statue. Họ không để cái tượng ngài A Di Đà Phật, họ để cái tượng ngài Địa Tạng Bồ Tát. You know why? Biết tại sao không? And some Chinese temples are like that too. Một số chùa Tàu cũng như vậy thôi. Yeah. Because the message from their teachers. See, they learn from their teachers. Tại họ học từ cái thầy của họ. The message of the teacher says that our Dharma can help rescue people and not make them fall to the hells. Nói cách khác là mấy thầy của họ nói là cái pháp của họ là giúp họ người chết không đọa địa ngục. But to attain rebirth of the Pure Land is something else. Nhưng điều muốn đắc vãng sanh là chuyện khác. See, for us, we put a Earth Bodhisattva there because it looks nice. Chùa mình để cái tượng Địa Tạng là tại cái tượng nó đẹp. You know, I got it from Taiwan, where people come and rub their fingers on the hands on the statue. That's why you see on one side, I think the right hand side, the gold leafing is gone. Okay, but for us, our approach is that we more interested in Amitabha Buddha. Chúng tôi cái chùa chúng ta là chú trọng cái A Di Đà Phật nhiều hơn, because we want Amitabha's help in attaining rebirth. We don't need Earth Bodhisattva to rescue us from the hells. That's not enough for us. Ta nói và mong ngài Địa Tạng này giúp đỡ chúng ta tránh đọa địa ngục thì nó chưa đủ. Chúng tôi thì muốn đắc vãng sanh qua Tây Phương Cực Lạc. All right? Okay. Now, does it really work? Có hiệu quả hay là không? You don't know, do you? Vì đâu có biết đâu. It's easy for me to sit up there and say, oh yeah, it works, of course. Thầy xạo sao quý vị biết được? How would you know? How would you know? Okay, first of all, okay, if you ask most monks, and you ask HengShur, did my brother attain rebirth to the Pure Land? This is very recently, only a few years ago. Someone asked, did he go to the Pure Land? My best buddy, did he go to the Pure Land? He says, oh, don't worry about it. He's going to a good place. Người hỏi ngài Hằng Thật cách đây mấy năm là cái ông kia chết rồi, ông đi vãng sanh được chưa? Because YongHua says he went to the Pure Land. Nói như ông Vĩnh Hóa, ông nói đi vãng sanh rồi. And so she went up there and checked with HengShur. Lên hỏi Hằng Thật thử là có được có đi chưa? So he says, oh, he went to a good place. Ông kia cũng trả lời là tới cái chỗ tốt. Of course, if you do Pure Land, you go to a temple and do Pure Land Dharma, 95% of the time they go to a good place. Đi vào cái chùa, quý vị làm cái pháp vãng sanh, cái chùa đàng hoàng, you go to a good temple, 95% of the time they go to a good place. Meaning they go to the human realm, God's realm, or higher. Okay? Chỗ tốt nghĩa là sao? Đi hoặc là làm người lại, hoặc là lên quả trời, hoặc là cao hơn. Okay? No monks would dare tell you that they go to the Pure Land. Không có người sư nào mà dám nói cái vị là đi qua Tây Phương Cực Lạc rồi. Because as a monk, if we don't know, we cannot say. That's our precepts. It's big time. If we lie about it, we claim we know and we don't, we done. That's why no monk would want to talk about it. Did you know that? Thì biết cái chuyện đó, ông sư đó, khi bị bắt chẹt, ông sư dễ lắm. Hỏi là
Mẹ tôi đi Tây phương cực lạc chưa? Thầy làm muốn chiếc này cho tôi đó. Mẹ tôi đi Tây phương cực lạc chưa? Ok. Thầy là xanh mặt bỏ chạy thôi. That's why in Asia, no one asks that, by the way. No one. Ai hỏi á. Ai cũng lịch sự hỏi là bắt con thầy nó quanh nó co. Because they know that if you ask, you force the monks and nuns to sound evasive. Yes or no? Same thing in Korea. Same thing everywhere. Okay? So number one, if we lie about it, you don't know. Okay? Only we know, and eventually we fall to the hells. Chúng tôi nói láo, quý vị không biết được, mà chúng tôi biết, chúng tôi nói láo thôi, mà cuối cùng chúng tôi sẽ đọa địa ngục. Okay, now, is it worth getting 10 millions and and fall to the hells later? Quý vị nghĩ với coi, nếu mà người ta trả mình 10 triệu để mà sau khi mình chết á, mình xuống đọa địa ngục, would you do it? Ai làm như vậy không? Raise your hands, please. See how desperate I am? Vì thấy không? Quý vị thấy thầy cần tiền dễ sợ không? I must be so desperate. No, 10 million, no one. How about 20 million? How about 20 triệu? Would you fall to the hells? Take 20 million and know for sure you fall to the hells? No? Boy, you are tough. 20 triệu không chịu hả? Let me ask you. What about 100 million? 100 triệu. Raise your hands, please. 100 triệu. No. What's wrong with you? Vì sao kỳ cục chứ em? Okay, I know. $1 billion. Come on. 1 tỷ. I give up. You are lying. Cái vị xạo với thầy. No way. I would go 10 million. Tôi chỉ I'm a beggar. What do you expect? Mình ăn mày, mình 10 triệu rồi, cả đời làm sao mà làm được 10 triệu? How am I going to beg for 10 million? Huh? That's not possible. Ăn mày sao mà xin người ta cho mình 10 triệu được? You see? That's my whole point. Why would anyone want to lie about it? Một cái người sư nó láo chuyện nó làm cái gì? There's some who will, một số sẽ làm. Okay. Those who lie do not cultivate. Những cái người nói dối đó, họ không có tu hành. Because, why not? Mấy người nói dối, ta xạo quý vị, người ta không phải tu hành, dân tu hành. Tại sao vậy? Tại sao? How do you know? They drive around in red cars and they want to enjoy that money before they go to the hells. Mấy cái người mà lừa gạt cái gì đó là họ xài cái tiền đó sung sướng. Tại sao vậy? Sung sướng trước khi mình đọa địa ngục. Okay? All right. Any questions? Okay. So it's funny that in Korea, even though our Dharma is recently introduced over there, cái chuyện lạ lắm nghe thưa quý vị. Mặc dầu mấy sư cô đó đem thỉnh cái pháp về Đà Hàn thôi á. One of the family right there, một cái bạn cái 49 ngày đó. I forgot, is it the father or the mother? Thầy quên rồi, không biết mẹ là cha gì đó. Okay, mới chết, died recently, last 10 days. Okay, they are Catholics. Okay, the Koreans, 50% of them are Catholics. 50% của người Đà Hàn á, là theo Thiên Chúa giáo. Okay, nowadays about 17% is Buddhist. 17. It's the latest survey.
still falling down from a Joge order. %17%, that's it, right now. It's still decreasing. She thinks that the percentage is higher, but the Christians are more into the religion. Anyway, this family here, cái gia đình này đó, là bên Thiên Chúa giáo. They are Catholics. They heard about going to the Pure Land. Họ theo Thiên Chúa giáo. Họ nghe sư cô người Đà Hàn nói về vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. You know what happened? They said, I don't want you to do the Buddhist funeral service for that person. Nó tôi không muốn quý vị làm cái pháp cái lễ của Phật giáo. I'm Catholic, tôi là người Thiên Chúa giáo. But I want that rebirth thing there. You know, tôi muốn cái bản sanh đó thôi. Only rebirth. Don't do Buddhist thing. Isn't it interesting? Yeah. It makes sense for a Catholic if they want that. Yeah. You know, because of the ceremony and Right. tradition, and then, oh, but by the way, I want that. Yeah. Yeah, I can see that. Yeah. You know that too. Or my mother, you know that. Just in case. Just in case. Not in case. Vẫn muốn được kính thưa. It's fascinating because it's the Korean culture. They have the beliefs already. Cái hay ở chỗ là cái nền văn hóa người Đà Hàn nó có lòng tin trong đó rồi. It's in the Korean DNA. Because if it's the first time, they will not believe it. Quý vị biết không? Cái này là cái văn hóa họ có rồi, và cái chủng tử, cái phước báo về vãng sanh họ có rồi. Thì họ nghe, họ tin. That's why when they hear it, they believe it. If it were the very first time ever heard a rebirth Dharma, they say, I don't believe it. Nếu bên đây là lần đầu tiên họ nghe cái pháp vãng sanh này, họ không có tin đâu. Okay? And the proof, Sarah, the proof is this. Cái bằng cớ như vậy này. The proof is this. Do you know that the DRBA disciples do not believe in our rebirth Dharma? They don't. Quý vị biết không? Cái nhóm Vàng Bận Thành đó, hỏi cô Quả Ngân, trừ cô Quả Ngân, except for Go Jin, which is, I don't know what she's doing. She's spying on us, I believe. Cái cô Quả Ngân thì không biết cô làm gì ở đây. Chắc cô làm điệp viên, gián điệp cho Vàng Bận Thành đó. It's got to be the case. Okay. Even the DRBA disciples do not believe it. Đệ tử Ngài Tiến Hóa cũng không có tin luôn nữa. They don't believe in 49 day service, không tin 49 ngày. How can this Korean family believe in a 49 day service? How could they? Quý vị thấy không? Làm sao cái gia đình người ông Đại Hàn này mà tin được cái pháp 49 ngày? How is it possible? Let me explain to you why. Tôi giảng cái quý vị biết. My master explained that, but people don't pay attention. Ngài Tiến Hóa Ngài giảng rồi mà họ không có để ý. For you to believe, quý vị mà tin đó, requires you to have made offerings to that Dharma for a long, huge number of lifetimes already for that to happen. Cái lý do mà quý vị tin đó là tại vì đã biết bao nhiêu kiếp rồi, quý vị đã từng tới cúng dường cho cái pháp đó. Bây giờ mới hưởng được. Now you have the blessings to benefit from it. Is it clear? Nghe có hiểu không?
If you don't have enough blessings, I tell you, you will not believe. Nếu quý vị chưa đủ phước á, nói là nghe cho vui vậy thôi, chứ không có tin đâu, không có làm đâu. DRBA disciples don't believe, they even bad-mouth us. Tụi vào Mật Thành nó không có tin, nó còn nó xấu mình nữa. Big time. Bad-mouth big time. Think about it. Wrong kind of blessings. Chưa đủ phước. Cái gì tưởng dễ hả? It's not that easy. Okay, meaning that they've been planting blessings in a rebirth dharma for many lifetimes. Có nghĩa là quý vị nghe cho kỹ này. Listen carefully. Họ đã trồng cái phước với pháp vãng sanh đã biết bao nhiêu kiếp rồi. And yet what happened? Vì chuyện gì xảy ra? What happened? Could not attain rebirth. Mặc dù trồng rồi biết bao nhiêu kiếp rồi. Okay? Vẫn chưa đắc vãng sanh được. Dễ sợ không? That's why we don't need to lie. Thành quý vị biết, nó láo cũng vậy thôi à. Họ cũng có phước, họ không tin. Láo làm cái gì? If they don't have the blessings, they won't believe. There's no point in lying. But you give me $10 million, what do you want to hear? Nhưng nếu cái vị mà cúng dường nhiều thì nói gì, muốn nghe gì thì nói đấy. Okay? All right. Thank you everyone. Let's take a break and come back later for the lunch offering. Thì ngừng lại đây. Mời quý vị nghỉ 5-10 phút, chúng ta trở lại cúng ngọt. All right? Thank you.